lập tức gật đầu rồi đi làm ngay. Diệp An nghiêng người nhìn sang người vợ ngồi ghế phụ. Hạ Thục Nghiên đã ngủ thiếp đi trên xe. Cổ mảnh mai khẽ căng lên. Cơ thể mềm mại khẽ run trong không khí. Đôi môi đỏ hơi hé, như đang khiêu khích lửa dục. Anh bế Hạ Thục Nghiên trở về phòng. Cúi đầu hôn cô. Người giúp việc vốn định mang canh giải rượu đến. Nhưng nhìn qua khe cửa thì thấy. Trên giường lớn xa hoa là một khung cảnh mờ ám quyến rũ. Sáng hôm sau, khi Diệp An tỉnh dậy, anh phát hiện trán Hạ Thục Nghiên có chút nóng. Anh lập tức xuống tầng. Dặn người giúp việc gọi bác sĩ Lâm đến khám. Bác sĩ khám kỹ cho cô rồi nói. Sốt khá cao. Tốt nhất nên tiêm hạ sốt. Ngoài ra cơ thể phu nhân Diệp hơi suy nhược. Cần chú ý dinh dưỡng. Diệp An hiểu rõ. Cô thường xuyên bỏ bữa. Thêm phần làm việc quá sức nên cơ thể mới suy nhược. Trước kia cô vốn rất yếu đuối. Sau khi bác sĩ rời đi lại nghe tiếng bước chân trên cầu thang. Diệp An tưởng người giúp việc quay lại, bèn dặn nấu một bát cháo trắng để nguội mang lên. Nhưng người đến cửa lại là thư ký của anh. Khi thấy cô trên giường, anh ta tỏ ra bất ngờ. Diệp An thấy mang theo bộ vest mấy hôm trước đem đi giặt, khẽ nhíu mày, đặt đầu lên ghế sofa. Rồi nói, sau này không cần làm mấy chuyện này nữa. Thư ký cảm thấy vô cùng bối rối. Cậu thích được chăm lo những việc riêng cho Diệp An. Như thể bản thân là người nhà vậy. Nhưng dường như tâm tư ấy đã bị Diệp An nhìn thấu. Diệp An bước ra phòng khách bên ngoài nhìn qua, bộ vest tuy giặt rất sạch. Nhưng mùi môi vẫn khiến anh khó chịu. Hơn nữa, anh không thích người ngoài động vào đồ cá nhân của mình. Sau khi thư ký xuống lầu, anh ta ngồi trên sofa ở đại sảnh tầng 1 uống trà. Tư thế tao nhã, đoan trang, cứ như chủ trong nhà. Diệp An ngồi đối diện. Thư ký khẽ mỉm cười, rồi dò hỏi suy nghĩ của Diệp An. Nếu phu nhân đã quay về, thì mấy chuyện này sau này để cô ấy lo liệu. Phải rồi, Diệp Tổng, sau này sinh hoạt phí và trang sức của phu nhân. Có cần tiếp tục báo với tôi để tôi ghi lại không? Những lời này khiến Diệp An cảm thấy khó chịu. Vì khi Hạ Thục Nghiên đề nghị ly hôn, cũng là vì những chuyện như vậy, thấy anh không lên tiếng. Thư ký lại tự ý mở miệng. Diệp Tổng cứ yên tâm, tôi sẽ sắp xếp ổn thỏa. Diệp An cảm thấy thư ký Tần có phần vượt giới hạn. Anh suy nghĩ nửa phút rồi nói. Tháng sau cậu đến chi nhánh Canada làm việc. Chức vụ và lương không đổi. Thư ký ngẩn người. Mất một lúc mới gượng cười gượng gạo. Diệp Tổng. Tôi đã có bạn trai rồi. Diệp An không nói gì. Thư ký cắn răng. Tháng sau Diệp Tổng sẽ nhận được thiệp cưới của tôi. Diệp An nghe xong uể oải đứng dậy. Vậy thì tôi chờ tin tốt của cô. Toàn thân thư ký run lên. Cô ta biết Diệp An đã nhìn thấu tâm tư của mình. Anh không cho phép cô ta thích mình. Trước khi đi, cô ta không kìm được hỏi, là vì Hạ Thục Nghiên sao? Bước chân Diệp An khựng lại. Một lúc sau, giọng anh trở nên nghiêm nghị, không phải. Là vì chúng ta không hợp. Hạ Thục Nghiên đang ngủ say trên giường. Tỉnh lại thì trời đã xế chiều. Diệp An thấy cô ngẩn người, liền đoán được cô đang nghĩ gì. Không có chuyện gì xảy ra cả, say đến mức đó em nghĩ mình còn làm được gì. Cảm giác cơ thể nói với Hạ Thục Nghiên. Diệp An không nói dối. Lúc này người giúp việc mang cháo lên. Phu nhân bị bệnh, tiên sinh lo cho cô lắm. Sáng nay còn dặn bọn tôi chuẩn bị ít món bổ dưỡng cho phu nhân rửa mặt trước đã. Rồi ăn cháo cá lúc còn nóng. Sẽ thấy dễ chịu hơn. Diệp An nhận lấy khay từ tay người giúp việc. Đặt lên bàn tròn nhỏ trong phòng ngủ. Sau khi Hạ Thục Nghiên ăn xong cháo, Diệp An hỏi cô, bà nội gọi điện bảo chúng ta về thăm. Em thấy sao? Bà nội rất thương Hạ Thục Nghiên. Cô cũng không nỡ làm bà buồn. Nhưng chuyện cô và Diệp An ly hôn, sớm muộn gì bà cũng biết. Hạ Thục Nghiên cân nhắc rồi khẽ nói, Diệp An, anh hãy giải thích với bà nội đi. Giải thích cái gì? Ánh mắt anh sắc bén nhìn chằm chằm cô. Nói với bà là em muốn ly hôn với anh nên không thể đến thăm bà. Gấp gáp thế, sợ anh làm hỏng chuyện tốt của em à? Cô lười tranh luận với anh. Đứng dậy định đi. Không ngờ lại bị Diệp An nắm lấy cổ tay. Hai người còn đang giằng co thì cửa vang lên tiếng gõ. Người giúp việc khẽ báo với tiên sinh. Bà nội nhà họ Tín gọi điện tới. Hỏi phu nhân có đang ở đây không? Tôi vào phòng ngủ lúc nào thế? Hạ Thục Nghiên đẩy mạnh Diệp An ra. Lập tức nói, tôi về ngay đây. Thấy Hạ Thục Nghiên định rời đi, Diệp An vội vàng lên tiếng,
để anh đưa em. Hạ Thục Nghiên lạnh lùng từ chối. Sắp ly hôn rồi, cần gì phải ân cần như thế. Tâm trạng Diệp An không tốt lắm. Anh không nói gì, chỉ kéo cô xuống lầu, rồi nhét vào trong xe. Vì đang bực trong lòng, cửa xe đóng sầm rất mạnh. Nếu là Hạ Thục Nghiên trước đây chắc chắn sẽ để tâm. Nhưng giờ cô chỉ dựa vào lưng ghế. Lạnh lùng nghĩ, chắc anh ta bị hụt hẫng, hoặc là vừa bị làm cho tức giận. Diệp An lái xe đưa Hạ Thục Nghiên đến nhà hàng Pháp nơi anh từng kéo đàn mấy hôm trước. Rõ ràng mới khai trương cách đây vài ngày. Anh còn từng chơi violon ở đây, mà giờ đã đóng cửa ngừng hoạt động. Hạ Thục Nghiên cuối cùng cũng hiểu tại sao Diệp An cứ khăng khăng đòi đưa cô đi. Diệp An lái xe đến dưới khu nhà cô ở, mới chậm rãi lên tiếng. Em có biết chủ nhà hàng đó là ai không? Hạ Thục Nghiên đoán ra, nhưng không nói gì. Diệp An hừ nhẹ một tiếng. Anh không biết, Hà Chi Viễn giúp em là có ý đồ gì. Nhưng Hạ phu nhân à, đừng quên em vẫn là người đã có chồng. Hạ Thục Nghiên nhếch môi cười nhạt. Tâm tư của Diệp An không khó đoán. Chỉ là thói ích kỷ cố hữu của đàn ông. Thứ mình không cần, cũng không muốn người khác chạm vào. Hạ Thục Nghiên không muốn nhượng bộ Diệp An, nhưng cũng không muốn liên lụy Hà Chi Viễn. Chuyện hôn nhân của chúng ta không liên quan gì đến anh ấy. Diệp An, anh đừng gây khó dễ cho anh ấy. Diệp An nhìn chăm chú vào mắt cô. Anh tin em, Hạ phu nhân. Hạ Thục Nghiên quay mặt đi. Em không phải anh. Diệp An lặng lẽ nhìn cô vài giây rồi hỏi. Nếu được chọn lại lần nữa, em sẽ chọn Hà Chi Viễn hay là anh? Hạ Thục Nghiên không ngờ Diệp An lại hỏi như thế. Nhưng rõ ràng Diệp An không định nghe câu trả lời. Anh nhẹ nhàng mở cửa xe cho cô. Nói một câu, xuống xe đi. Đêm lạnh như nước. Đêm lạnh như nước. Hạ Thục Nghiên kéo chặt áo khoác. Nghĩ về câu hỏi vừa rồi của Diệp An. Nếu được làm lại một lần, cô sẽ chọn thế nào? Hạ Thục Nghiên cúi đầu cười nhạt. Lúc còn trẻ ai cũng chọn người mình yêu. Dù có phải lao đầu vào lửa, chịu bao đắng cay, bây giờ nếu được chọn lại, có lẽ cô sẽ chọn người yêu mình. Chỉ là đời người làm gì có nhiều chữ nếu đến thế. Sáng hôm sau Hạ Thục Nghiên vừa tỉnh dậy, đã nhận được tin nhắn WeChat của Diệp An. Tối nay đến thăm bà nội. Tan làm anh đợi em ở Hoàng Đình. Hạ Thục Nghiên không phản hồi. Chỉ đơn giản rửa mặt rồi đến bệnh viện. Tinh thần của cô đã khá hơn nhiều. Sau khi nói chuyện vẽ tranh, bà kéo Hạ Thục Nghiên ra ngoài. Hôm qua, bệnh viện đột nhiên điều bác sĩ Hạ đi học ở nơi khác. Nói là một thời gian mới quay về được. Tiểu Nghiên, con nói thật với dì đi. Có phải là do Diệp An làm không? Giữa con và bác sĩ Hạ có chuyện gì sao? Hạ Thục Nghiên sững người. Chắc đây là một lời cảnh cáo khác của Diệp An. Đến giờ, cô mới thực sự cảm nhận được sự chiếm hữu của Diệp An. Sự chiếm hữu này không phải với cô, mà là với danh phận vợ của Diệp tiên sinh. Hạ Thục Nghiên sợ dì lo nên khẽ trấn an. Dì Lâm yên tâm, con biết chừng mực mà. Dì quay lại phòng bệnh trước. Cô đứng ngoài hành lang cúi đầu nhìn điện thoại. Cô muốn gọi cho Hạ Chí Viễn để xin lỗi, nhưng do dự mãi vẫn không gọi. Có lẽ không làm phiền mới là cách bảo vệ tốt nhất của người trưởng thành. Hạ Thục Nghiên ở bệnh viện cả buổi sáng. Ăn trưa xong cô định đi thay vài dây đàn. Vừa đến trạm xe buýt, thì chiếc Range Rover màu đen dừng ngay bên cạnh. Cửa kính hạ xuống, lộ ra gương mặt điển trai tuấn tú. Người trong xe lại là Tần Vân. Tần Vân trước đây không ưa Hạ Thục Nghiên. Anh ta từng nghĩ Hạ Thục Nghiên sẽ bám lấy Diệp An cả đời không buông. Không ngờ cô lại dám thật sự đối đầu với Diệp An mà ly hôn. Lần gặp lại này, trong lòng anh ta bỗng dâng lên một cảm xúc lạ lùng, không biết vì sao. Anh ta lại bất giác mở lời, đi đâu thế? Để tôi đưa cô đi. Tần Vân đối với cô vốn không thể xem là thân thiện. Hơn nữa đêm hôm trước còn cố tình gây sự với cô. Lúc này anh ta đề nghị đưa cô đi. Cô theo bản năng cảm thấy anh ta không có ý tốt. Tần Vân từng nói sẽ không làm khó cô nữa. Tần Vân nhìn cô chăm chú một lúc lâu, mới chậm rãi buông vài chữ. Nói xong anh ta lái xe đi. Cô tưởng rằng chuyện với Tần Vân đã kết thúc. Không ngờ tối hôm đó, cô lại gặp anh ta ở tầng 56 Hoàng Đình. Anh ta vẫn đang đánh bài cùng Mạc Giật Hiên và mấy người khác, nhưng bên cạnh không còn minh tinh hay người mẫu. Lúc Hạ Thục Nghiên bước lên sân khấu, Tần Vân ngẩng đầu nhìn lên. Hành động vô thức nhỏ ấy bị Mạc Giật Hiên để ý thấy. Mạc Giật Hiên như thể lơ đãng lên tiếng. Tần Vân, bình thường anh có hay đến chỗ tôi thế này đâu. Hôm nay sao lạ vậy?
cơn gió nào đưa anh đến thế? Tần Vân thản nhiên đáp. Không hoan nghênh à? Mạc Giật Hiên bật cười, nói gì vậy? Tôi còn ước tổng Tần đến đây mỗi ngày giải tiền cho tôi. Tần Vân chỉ nhếch môi cười nhạt. Hai người còn đang trò chuyện thì Diệp An đến nơi. Mạc Giật Hiên nhìn thấy anh ta cũng đến. Nói, đến đón Hạ Thục Nghiên tan làm à? Diệp An ngồi xuống đối diện Mạc Giật Hiên. Một lát nữa sẽ đưa Hạ Thục về nhà cũ ở một đêm. Bà nội đang rất nhớ cô ấy. Mạc Giật Hiên lại cười. Có bản lĩnh đó nha, nhưng bây giờ anh còn gọi được Hạ Thục Nghiên sao? Tôi nghe Thẩm Hy nói hai người đang chuẩn bị ly hôn mà. Đơn ly hôn của Hạ Thục Nghiên đã gửi đến công ty anh rồi chứ? Chuyện riêng tư vợ chồng, tôi không có hứng chia sẻ. Anh ta không trả lời mà nhìn sang Tần Vân. Anh ta nhận ra ánh mắt bạn thân nhìn vợ mình. Có điều gì đó sai sai. Đến 10 giờ tối. Hạ Thục Nghiên tan làm vừa về đến phòng thay đồ. Thì Diệp An cũng đứng dậy đi theo cô. Mạc Giật Hiên nhìn theo hướng anh ta rời đi rồi bật cười. Còn hôm kia anh không phải còn gây khó dễ cho cô ấy sao, giờ lại thích người ta rồi à? Uống nhầm thuốc hay bị hạ bùa mê? Tần Vân trừng mắt mắng hắn bị điên. Mạc Giật Hiên chỉ vào ngực anh ta. Chính chỗ này có bệnh đấy, anh đừng quên cô ấy là vợ của ai. Bên kia, Diệp An đang lái xe đưa Hạ Thục Nghiên về nhà, thì hỏi. Đổi công việc đi. Anh sẽ sắp xếp cho em. Giọng điệu anh ta có phần mập mờ. Nhưng Hạ Thục Nghiên chẳng buồn đoán. Tôi thấy công việc này rất ổn. Tôi cũng không cần anh sắp xếp gì cả. Hạ Thục Nghiên muốn xuống xe, nhưng lại bị Diệp An nắm lấy cổ tay. Hạ Thục Nghiên. Chẳng lẽ những gì tôi cho, em đều không cần nữa, mà lại hận tôi đến thế? Hạ Thục Nghiên vùng không ra khỏi tay anh. Giọng mơ hồ đáp, không phải hận. Vậy là gì? Diệp An định hỏi tiếp. Thì cửa xe bất ngờ bị mở ra. Người hầu mỉm cười nói. Lão thái thái nghe thấy tiếng động. Biết thiếu gia đưa thiếu phu nhân về, nên đặc biệt sai tôi ra đón. Bên trong nhà đèn đuốc sáng trưng. Người hầu tất bật chạy tới chạy lui. Các món ăn bổ dưỡng được mang lên. Bày kín cả bàn ăn lớn. Lão thái thái đích thân ngồi xem họ ăn. Ta đã tính ngày rồi, tối nay nhất định có thai được đấy. Dù đã kết hôn 3 năm. Nghe mấy lời riêng tư thế này cô vẫn không nhịn được đỏ mặt. Ngược lại Diệp An thì, mặt không đỏ tim không đập, còn dỗ lão thái thái, vậy lát nữa cháu phải cố gắng rồi. Để bà sớm được bế chắt trai mập mạp. Lão thái thái cười đến không khép miệng được. Tựa như đã thấy được đứa chất trắng trẻo mập mạp, đang vẫy tay gọi bà. Diệp An ăn xong, thì kéo tay Hạ Thục Nghiên lên lầu nghỉ ngơi. Khi về tới phòng, Hạ Thục Nghiên liền vùng mạnh tay ra. Được rồi, màn kịch cũng diễn với anh xong rồi, giờ có thể buông tôi ra chưa? Nhưng Diệp An lại siết chặt, ôm cô vào lòng. Canh bổ cũng đã uống rồi, chi bằng làm một lần đi, lâu vậy rồi chưa từng gần gũi. Hạ Thục Nghiên, tôi không tin em không muốn. Đến lúc này Hạ Thục Nghiên mới hiểu, cái cớ bà nội muốn gặp kia là chỉ là chiêu trò. Anh ta chỉ muốn dụ cô quay về, rồi sau đó Diệp An vừa định vươn tay chạm vào Hạ Thục Nghiên, thì điện thoại trong túi bất ngờ reo lên. Anh ta mất kiên nhẫn rút ra xem. Thấy là thư ký Tần gọi tới. Anh ta liền nghiêm giọng hỏi, muộn thế này còn chuyện gì? Đầu dây bên kia, giọng thư ký Tần có vẻ gấp gáp. Tổng Diệp, Bạch U lại tái xuất rồi. Diệp An khẽ cau mày. Anh ta liếc nhìn Hạ Thục Nghiên, rồi bước ra ngoài nghe điện thoại. Khi quay lại, sắc mặt anh ta có phần căng thẳng, vì Bạch U lần này xuất hiện quá phô trương. Kết quả bị phóng viên vây tại sân bay. Không may trượt chân ngã, chân lại bị gãy một lần nữa. Cha mẹ của Bạch U còn tuyên bố với phóng viên. Nói nhà họ Bạch là ân nhân lớn của tập đoàn Diệp Thị. Chuyện này rõ ràng là một scandal lớn. Diệp An buộc phải đích thân xử lý. Nhân tiện giải quyết luôn chuyện của Bạch U. Nghe tiếng xe nổ máy từ sân vang lên. Hạ Thục Nghiên biết đêm nay anh sẽ không quay về. Trước đây mỗi lần Diệp An đến hát thị thăm Bạch U, cô đều bận lòng, thậm chí mất ngủ cả đêm. Nhưng giờ cô nhận ra mình đã không còn để tâm nữa. Sự lạnh nhạt của anh, sự tàn nhẫn của anh, cô đều không để tâm nữa. Trong phòng VIP bệnh viện Trung Sơn, Bạch U mặc đồ bệnh nhân xanh trắng tựa đầu vào giường. Cô nhìn Diệp An, ánh mắt đầy si mê. Diệp An đang ngồi ghế sofa lướt điện thoại. Anh xem cô có gửi tin nhắn cho anh không? Kết quả đợi mãi vẫn không có lấy một tin. Lúc này thư ký Tần đẩy cửa bước vào. Đi đến bên Diệp An thì thầm. Truyền thông đã được xử lý ổn thỏa. Tổng Diệp cứ yên tâm, những gì không nên viết thì tuyệt đối không lọt ra ngoài. Diệp An vừa định nói,
thì Bạch U trên giường bệnh dè dặt lên tiếng. Xin lỗi anh Diệp. Ba em tưởng rằng chúng ta đang yêu nhau, tưởng rằng chúng ta sẽ kết hôn nên mới nói vậy. Diệp An còn chưa kịp phản ứng, thì thư ký Tần đã bước đến. Tiểu thư Bạch, cô hình như quên mất Tổng Diệp đã có vợ rồi, từ khi nào cô cho rằng Tổng Diệp đang yêu cô? Lại từ khi nào nghĩ rằng Tổng Diệp sẽ cưới cô? Thật ra trước giờ, thư ký Tần đối xử với Bạch U không tệ, nhưng giờ đây không thể chấp nhận loại phụ nữ như cô ta. Tiếp tục mưu đồ, Bạch U run rẩy môi, bày ra vẻ yếu đuối đáng thương. Thư ký Tần, anh hiểu lầm em rồi, em chưa từng nghĩ là đang yêu đương với anh Diệp. Em biết anh Diệp đối xử tốt với em, chỉ vì năm xưa em vô tình giúp anh ấy tỉnh lại. Thật đấy, em chỉ muốn chữa lành đôi chân, chỉ muốn được học hỏi từ vị giáo sư đó. Thư ký Tần, anh sẽ không ngăn cản em chứ? Thư ký Tần tức đến phát điên. Giờ anh mới thật sự nhận ra sự thâm độc của cô. Từng lời đều vô tội nhưng từng lời lại đều công kích anh. Lúc này Diệp An mới bình thản lên tiếng. Trước khi chuyện này kết thúc, làm ơn bảo cha mẹ cô giữ kín. Chuyện gì nên nói, chuyện gì không nên nói, trong lòng phải tự biết rõ. Bạch U siết chặt ngón tay, nhưng vẻ mặt vẫn ra chiều ngoan ngoãn. Em hiểu rồi hả? Sau khi Diệp tiên sinh rời đi, thư ký Tần liền hỏi. Vì sao lại sắp xếp để Bạch U vào bệnh viện Trung Sơn? Tôi nhớ là ba của Hạ Thục Nghiên cũng đang điều trị ở bệnh viện này. Thư ký Tần hơi lo lắng. Lập tức giải thích, Tổng Diệp, chuyện này không phải do tôi. Khi tôi đến sân bay, xe cấp cứu đã đưa Bạch U đến bệnh viện rồi. Hơn nữa, ngày mai Bạch U sẽ phẫu thuật. Tổng Diệp có định đến thăm không? Diệp An ngồi vào trong xe, nghiêng đầu nói với thư ký Tần, ngoài ra, thầy Đức Vệ đã đến thành phố, hẹn tôi ăn tối, hẹn riêng. Thư ký Tần biết anh định giới thiệu Bạch U. Không nhịn được mà nói, Tổng Diệp, tôi nghe nói, thầy Vệ đã có học sinh mà ông ấy yêu thích. Tôi sợ chuyện này khó thành. Diệp An hỏi có phần lơ đễnh, ai mà được thầy Vệ coi trọng vậy? Tôi không biết chính xác. Nhưng thầy Vệ từng công khai bày tỏ, rất tán thưởng học sinh đó, và nói muốn đích thân đào tạo. Diệp An thản nhiên nói. Vậy thì để xem phẩm hạnh của thầy Vệ thế nào. Khi Diệp An về đến biệt thự nhà họ Diệp thì đã là 7 giờ sáng. Phu nhân họ Diệp thấy con trai định lên lầu thì gọi lại. Nó đi rồi. Tôi nghe nói nửa đêm hôm qua con đi giải quyết chuyện của Bạch U. Diệp An à, thật ra mẹ không muốn quản chuyện riêng của con, nhưng giờ bên ngoài đang đồn con và vợ sắp ly hôn rồi. Phu nhân họ Diệp dừng lại một lúc rồi dù thế nào thì vợ con cũng giỏi hơn Bạch U rất nhiều. Diệp An thản nhiên trả lời, con chưa có ý định ly hôn. Ngoài ra con cũng không có tình cảm gì với Bạch U. Phu nhân họ Diệp lạnh lùng nói, nhưng cô ta có ý với con quạ mà cũng đòi hóa phượng hoàng. Diệp An không đáp lời. Phu nhân họ Diệp đặt một tấm thiệp mời lên bàn. Thứ năm này, mấy bà phu nhân có tổ chức dù thế nào con cũng phải dẫn Hạ Thục Nghiên đi, cho người ta thấy hai đứa vẫn ân ái. Đập tan tin đồn ly hôn. Diệp An cầm lên xem. Thấy là tiệc của phu nhân tổng giám đốc tập đoàn Húc Nhật. Gần đây tập đoàn Húc Nhật có một dự án, Diệp An đang tham gia đấu thầu, nên bữa tiệc này vô cùng quan trọng. Diệp An không suy nghĩ liền nói, để con dẫn thư ký Tần đi. Gần đây có vài hạng mục cần anh ấy hỗ trợ. Phu nhân họ Diệp không tán thành. Dù thư ký Tần có giỏi đến đâu, thì cũng chỉ là thư ký. Làm gì có chuyện đàn ông đi dự tiệc lại dẫn theo thư ký. Nhưng Diệp An đã quyết định rồi. Anh nhất định phải giành được dự án đó. Sau khi ăn sáng, Diệp An liền đến công ty. Lúc vào thang máy thì vừa hay gặp thư ký Tần. Liền lên tiếng dặn dò, dành chống lịch tối thứ 5. Phu nhân tổng giám đốc tập đoàn Húc Nhật có tổ chức tiệc. Khi đó cậu đi cùng tôi. Chi phí trang phục công ty chi trả. Dự án của tập đoàn Húc Nhật quan trọng thế nào? Cậu rõ ràng nhất. Đừng làm hỏng chuyện. Thư ký Tần có chút không tin nổi. Tổng Diệp, ngài muốn tôi cùng tham dự tiệc của phu nhân ấy. Có vấn đề gì sao? Diệp An hỏi lại. Không, không có. Thư ký Tần vội vàng lắc đầu. Tổng Diệp cứ yên tâm, hôm đó tôi nhất định sẽ thể hiện thật tốt để giúp ngài ghi điểm, để giúp ngài giành lấy dự án. Sau khi Diệp An bước ra khỏi thang máy, thư ký Tần liền chỉnh lại trang phục trước gương. Trong lòng nghĩ đến phu nhân Lý. Loại tiệc cao cấp thế này, lẽ ra nên dẫn theo phu nhân mới đúng, nhưng Tổng Diệp lại đưa mình đi. Không phải chứng tỏ rằng trong lòng anh ấy mình còn quan trọng hơn sao? Xem ra mình đã đánh giá thấp Hạ Thục Nghiên rồi. Vào ngày thứ 3,
Thư ký Tần đang lựa lễ phục cho buổi tiệc 2 ngày sau. Diệp An gọi điện tới dặn dò anh. Phu nhân Lý muốn mời cô Nghiên đến trước để phụ giúp. Tôi đã giới thiệu cậu rồi, nhớ ghi lại địa chỉ. Liên hệ với phu nhân Lý nhé. Tần Vũ hơi sửng sốt, trái tim lập tức rộn ràng. Khoảnh khắc này, cảm thấy mình mới chính là Diệp phu nhân thật sự. Bên kia, sau khi Diệp An cúp máy, Tần Vân nghi hoặc hỏi. Sao không để Hạ Thục Niên đi? Không nỡ để người khác nhìn thấy à? Lời nói mang theo chút khiêu khích. Diệp An nghe vậy liền cười khẽ. Khi nào cậu hiểu tôi rõ đến thế? Phu nhân trong nhà thì vẫn nên giữ sạch sẽ chút. Kẻo ra ngoài lại bị người khác dòm ngó. Tần Vũ có phải nét mặt cặp tình nhân kia trông không dễ chịu lắm không? Khóe môi anh cong lên, cười nhạt. Nhưng đôi khi dù có giữ kỹ đến đâu cũng chưa chắc đã ích gì. Chẳng phải có câu nói rất hay sao, tình yêu như cát trong tay. Càng siết chặt lại càng trôi tuột nhanh hơn. Diệp An mỉm cười với Tần Vân. Tần Vân từ nhỏ đến lớn, thứ cậu ta muốn, chưa từng vụt khỏi tay. Huống hồ em biết tính khí của tôi mà. Anh không sẽ toạc mặt với Hạ Tố Nghiên vì Tần Vân. Dù Hạ Tố Nghiên là vợ anh, nhưng trong lòng anh, cô ấy chưa đủ địa vị đến mức đó, chừng mực là được rồi. Sau khi Diệp An rời đi, vẻ mặt của Tần Vân hơi thẫn thờ. Anh ta cũng không rõ mình bị làm sao. Rõ ràng trước kia anh ta rất không ưa Hạ Thục Nghiên, nhưng bây giờ lại mong Diệp An buông tay. Như vậy chẳng phải anh ta sẽ có cơ hội sao? Mà Diệp An thì không ngờ được rằng, bên kia, thư ký Tần lại làm hỏng chuyện. Anh ta mới đến biệt thự của phu nhân Lý, chưa đến 2 tiếng, đã bị phu nhân Lý đuổi ra ngoài. Diệp An có địa vị cao trên thương trường. Người ta vẫn nói đánh chó phải nể mặt chủ. Vậy mà phu nhân Lý vẫn giận đến mức đó. Thư ký Tần thấp giọng nói, Tổng Diệp, tôi e là dự án này coi như hỏng rồi. Chắc ông Lý đã có người được chọn. Nếu không thì phu nhân ông ấy đã không mất mặt ngài như thế. Diệp An khẽ hỏi sau khi ngồi xuống. Phu nhân Lý đã nhờ cậu giúp việc gì? Thư ký Tần kể lại đầu đuôi sự việc. Tổng Diệp, tôi thật sự đã làm rất tốt rồi, nhưng phu nhân Lý nhất quyết muốn Hạ Thục Nghiên đến. Bữa tiệc ngày mai. Diệp An nghe xong lập tức ra quyết định. Ngày mai tôi sẽ dẫn Hạ Thục Nghiên đi cùng. Tâm trạng của thư ký Tần rơi xuống đáy vực, nhưng Hạ Thục Nghiên đâu có hiểu gì về dự án đó. Cô ấy cũng chẳng dành chuyện trên thương trường. Diệp An nhìn cấp dưới, nhưng Hạ Thục Nghiên hiểu phu nhân Lý và thư ký Tần này. Đây là thông báo, không phải bàn bạc với cậu. Sau khi thư ký rời đi, Diệp An liền gọi điện cho Hạ Thục Nghiên. Không ngờ lại bị cô ấy tắt máy mấy lần liên tiếp. Bất đắc dĩ, anh đành gửi một tin nhắn WeChat. Không phải đang cần tiền sao? Đi dự tiệc cùng tôi một buổi. 20 vạn, thế nào? Diệp An đợi hồi lâu mà Hạ Thục Nghiên không phản hồi. Anh liền chuyển thẳng 200.000 qua. Bên kia, Hạ Thục Nghiên đang uống cà phê cùng Thẩm Hy. Vì Thẩm Hy vừa dò hỏi được tin tức của Mạnh Diễn Hồi. Mạnh Diễn Hồi đã đến bộ lạc Nguyên Thủy ở châu Phi. Hiện đang trong trạng thái mất liên lạc. Trợ lý của anh ấy nói không 1-2 năm thì chưa thể về. Cậu nói xem, những luật sư thành danh này, sao lại nhìn thấu hồng trần như vậy? Hạ Thục Nghiên vừa định nói gì, thì thấy mình nhận được chuyển khoản 200.000. Thẩm Hy nhìn thấy liền nổi giận với Diệp An. Tên rùa kia chuyển 200.000 là có ý gì? Không phải muốn cô đi ngủ với hắn đấy chứ? Tên đàn ông này đúng là đồ khốn mà. Hạ Thục Nghiên không nói gì, cô biết tiền của Diệp An không dễ cầm. Thẩm Hy vì còn việc phải làm, chửi Diệp An thêm mấy câu rồi rời đi. Hạ Thục Nghiên cầm túi xách chuẩn bị rời khỏi. Nhưng đúng lúc ấy lại nhận được tin nhắn từ thầy Ngụy. Thứ 7 tuần sau đến biệt thự bí thất. Nhìn thấy tin nhắn, Hạ Thục Nghiên vô thức mỉm cười. Sau khi trả lời tin mới thu dọn đồ đi làm ở Hoàng Đình. Tan làm thì trời đã khuya, hơn 11 giờ đêm, Diệp An lái chiếc Bentley đen đợi bên đường. Phu nhân Lý khá thích em. Cô ấy hy vọng em không chỉ đến dự tiệc tối mai mà còn giúp cô ấy cố vấn thêm. Hạ Thục Nghiên trầm mặc không nói. Diệp An nghiêng đầu nhìn cô. Sao vậy, em không muốn à? Hạ Thục Nghiên cười với Diệp An. Người đầu tiên anh chọn đâu phải em. Chỉ vì thư ký không làm được việc, anh mới chịu bỏ tiền lớn mời em, đúng không? Diệp An hơi bất ngờ. Không ngờ cô lại nhìn thấu được suy nghĩ của anh. Hạ Thục Nghiên lạnh nhạt nói. Dự án của tập đoàn Húc Nhật giá trị cả 100 tỷ. 200 vạn là quá ít. Tôi muốn 2 triệu. Diệp An khẽ nhíu mày. Không phải anh không trả nổi số tiền này, mà vì anh luôn theo đuổi lợi ích tối đa.
Dù đối phương là vợ anh cũng không ngoại lệ. Diệp An cười, dạ dày em cũng lớn thật. Không sợ ăn no mà nghẹn sao? Cô cười lạnh, có nuốt nổi hay không là bản lĩnh của tôi. 2 triệu, không thể thiếu 1 đồng. Tôi sẽ giúp Tổng Diệp xử lý ổn thỏa chuyện này. Diệp An nheo mắt, dự án Quan Âm còn chưa lấy được sao? Hạ Thục Nghiên dần thu lại ý cười. Vậy chứng tỏ năng lực Tổng Diệp có hạn. Sáng mai tôi sẽ liên lạc với phu nhân Lý, điều kiện là 2 triệu phải vào tài khoản. Anh bình thản, giờ tôi viết chi phiếu cho em luôn. Sáng hôm sau, tài xế đến đón cô tới trang viên nhà họ Lý. Phu nhân Lý khoác tay cô, nhẹ nhàng trách móc. Tôi làm việc với lão Lý thật chẳng ra gì, nói bao lần muốn cô đến giúp. Vậy mà thư ký của Diệp An lại không biết điều. Giới thượng lưu, vợ cả ghét nhất là Tiểu Tam. Phu nhân Lý cũng không ngoại lệ. Cô ấy đuổi thư ký Tần ra ngoài, cũng là để giúp Hạ Thục Nghiên hả giận. Phu nhân Lý khoác tay cô bước vào đại sảnh. Tần Vân thấy người tới thì vội vàng tâng bốc. Nở nụ cười gượng gạo, váy hôm nay trông cũng đẹp đấy, nhưng hôm trước mặc ở bệnh viện thì hợp với cô hơn. Phu nhân Lý giới thiệu với Hạ Thục Nghiên. Đây là em họ Sa bên nhà chồng tôi. Hạ Thục Nghiên khẽ mỉm cười, chúng tôi quen nhau. Phu nhân Lý vỗ vai anh ta. Tôi suýt quên mất Tần Vân và Diệp An là bạn nối khố, hai người cứ nói chuyện đi, tôi đi lấy ly pha lê. Sau khi phu nhân Lý rời đi, Tần Vân hỏi Hạ Thục Nghiên, định quay lại bên cạnh Diệp An sao? Tiếp tục làm thiếu phu nhân nhà họ Diệp. Hạ Thục Nghiên cụp mắt xuống. Chuyện này cũng phải báo cáo với anh à? Tần Vân nhìn gương mặt trắng mịn của cô, hít sâu một hơi, không nói thêm gì, xoay người rời đi luôn. Hạ Tố Nghiên vốn không thích tiếp xúc với Tần Vân, bởi tính khí người đàn ông này rất thất thường. Hạ Tố Nghiên giúp phu nhân Lý bố trí hội trường. Mãi đến 4 giờ chiều mới xong xuôi. Diệp An gọi điện nói, anh đợi em ở bãi đỗ xe. Đi thay lễ phục đi. Hạ Thục Nghiên định từ chối thì phu nhân Lý đã nói trước, Diệp An đến đón cháu đấy. Mau đi trang điểm thật đẹp. Tối nay hãy là đóa hoa rực rỡ nhất. Hạ Thục Nghiên không tiện từ chối nữa, đành đi cùng phu nhân Lý ra bãi đỗ xe. Sau khi đón Hạ Thục Nghiên, Diệp An hỏi, phu nhân Lý bên đó thế nào rồi? Thư ký Tần đã chọc giận cô ấy thế nào? Hạ Thục Nghiên trả lời, thư ký Tần tự ý quyết định đặt tranh Monet ở sảnh chính, nhưng anh ta không biết tình nhân năm xưa của Tổng Lý yêu thích tranh Monet nhất. Anh ta đã chạm vào điều cấm kỵ, còn bàn uống trà thì dùng bàn cao, trong khi các quý phu nhân thường dùng bàn thấp. Ngoài ra, con của Tổng Lý bị dị ứng với đậu đỏ. Vậy mà anh ta lại để phu nhân Lý mời đầu bếp, làm các món điểm tâm toàn có đậu đỏ, chỉ vì Mạc Giật Hiên thích ăn. Anh ta quá muốn thể hiện, nên mới chọc giận phu nhân Lý. Diệp An nghe xong cười nhẹ một tiếng. Phụ nữ mà cũng để ý mấy chuyện như vậy sao? Vậy Hạ Thục Nghiên, em học được mấy chiêu này từ bao giờ thế? Lúc còn là vợ Diệp à? Câu này mang đậm mùi trêu ghẹo giữa vợ chồng. Hạ Thục Nghiên không thèm để ý đến anh, chỉ quay mặt nhìn ra cửa sổ. Lạnh nhạt nói, học từ cuộc sống thôi. Diệp An đưa Hạ Thục Nghiên đi chọn lễ phục. Đến 7 giờ tối mới quay về biệt thự nhà họ Lý, anh nhẹ nhàng nắm tay cô kéo vào lòng. Tối nay đi sát theo anh đấy, không được quyến rũ người đàn ông khác. Câu nói ấy đầy chiếm hữu. Tại bữa tiệc ấm cúng này, phu nhân Lý đưa Hạ Thục Nghiên giao lưu với không ít quý phu nhân thượng lưu, để nâng giá trị của Hạ Thục Nghiên. Phu nhân Lý còn khoác lác những chuyện mình cũng không rõ. Mọi người biết nhạc sĩ thiên tài thầy Ngụy chứ? Lần này ông ấy về nước là để nhận phu nhân Diệp làm đệ tử đấy. Hạ Thục Nghiên nghe thấy thì giật mình, chuyện này sao có thể? Phu nhân Lý nghe từ đâu ra thế? Mọi người liền giục cô kéo đàn violon, vừa là để nể mặt phu nhân Lý, vừa là để kiểm chứng thực hư. Cô kéo một bản suy tư của Massenet, bản nhạc kết thúc. Không còn ai nghi ngờ lời của phu nhân Lý. Ngay cả phu nhân Lý cũng sắp tin thật rồi, rằng Hạ Thục Nghiên chính là người thầy Ngụy đang tìm. Hạ Thục Nghiên đích thân cảm ơn, rồi đi vào nhà vệ sinh. Tổng Lý phát hiện ánh mắt Diệp An cứ đuổi theo cô, liền vỗ vai anh cười nói, thanh niên bây giờ tình cảm thật ngọt ngào, khiến tôi là ông anh già cũng phải ganh tị. Diệp An mỉm cười rồi cũng ly với ông ta. Phu nhân Lý cũng không tiếc lời khen cô, nói cô vừa xinh đẹp vừa đoan trang, lại còn tài năng. Tổng Lý vỗ nhẹ mu bàn tay vợ, nếu thích thì nhận về làm con gái nuôi nhé. Hiếm khi thấy em hợp ý với ai đến thế. Phu nhân Lý liếc chồng một cái. Em chỉ lớn hơn Diệp An 14,
15 tuổi thôi, làm sao mà xem vợ nó như con gái được. Nếu thật lòng thì hãy hợp tác với Diệp An nhiều hơn. Còn em sẽ thân thiết hơn với Hạ Thục Nghiên. Tổng lý hiểu ý. Vợ mình đang nhắc đến dự án kia. Vì còn tiệc khác, nên ông ta xin phép rời đi trước. Diệp An cảm ơn phu nhân Lý. Anh biết có sự hậu thuẫn của bà ấy. Dự án này gần như nắm chắc trong tay. Phu nhân Lý quay sang nhìn Diệp An. Diệp An, chắc cậu không biết, ngày xưa tổng lý Trăng Hoa, cặp bồ bên ngoài. Khi ấy trong giới thượng lưu chẳng ai coi trọng tôi cả. Một lần dự tiệc tôi gặp Hạ Thục Nghiên. Lúc đó con bé mới 16 tuổi, rất biết cách làm người ta vui vẻ. Nó đi cùng Hạ Thực Nghiệm đến. Lúc ở nơi vắng người còn múa cho tôi một điệu ba lê. Cậu không biết đâu, đó là lần đầu tôi cười sau bao năm. Phu nhân Lý nói xong liền rời đi. Ông ấy biết Hạ Thục Nghiên hiện giờ rất khó khăn, nên mới muốn giúp cô một tay. Diệp An nghe xong liền nghĩ đến Hạ Thục Nghiên. Cô nói bản thân rất ngột ngạt và không muốn làm Diệp phu nhân nữa. Tâm trạng của cô giống hệt như phu nhân Lý. Đều là thất vọng với chồng và rồi hết yêu. Bên kia, Hạ Thục Nghiên bước ra khỏi nhà vệ sinh. Đã là 9 giờ rưỡi, cô nghĩ chắc cũng đến lúc rời khỏi đây. Nào ngờ vừa ra liền gặp ngay Tần Vân. Giọng điệu Tần Vân lạnh lùng và chua cay. Ra ngoài chịu khổ vài hôm. Rốt cuộc vẫn thấy làm Diệp phu nhân dễ chịu hơn à? Nên cô mới quyết định quay về bên Diệp An. Hạ Thục Nghiên không vòng vo, trực tiếp hỏi lại Tần Vân. Anh đã nói sẽ không làm khó tôi, giờ đây là ý gì? Nói xong, Hạ Thục Nghiên xoay người bỏ đi. Giọng Tần Vân từ phía sau vọng đến. Những gì Diệp An có thể cho em, tôi cũng có thể. Những gì anh ta không muốn cho, tôi cũng sẵn sàng. Hạ Thục Nghiên khựng lại. Một lát sau mới khẽ đáp lời. Cảm ơn ý tốt của anh, nhưng tôi không cần. Phía cầu thang, phu nhân Lý đang đứng đó. Nghe được đoạn đối thoại giữa hai người, hơi bất ngờ, bà không ngờ, Tần Vân lại thích một người phụ nữ đã có chồng. Mà người đó lại chính là Hạ Thục Nghiên. Diệp An nhắn tin cho tổng lý và phu nhân Lý. Sau đó đưa Hạ Thục Nghiên rời khỏi buổi tiệc. Ngồi trong xe, anh dịu dàng nhìn cô. Dự án đó chắc là đã nắm chắc rồi. Phu nhân Diệp, tôi phải cảm ơn em, trước kia tôi đâu biết em lại giỏi như vậy. Hạ Thục Nghiên thản nhiên đáp lại. Thật ra trước kia tôi cũng thế. Chỉ là Mạc Giật Hiên chưa từng để tâm. Về đến dưới khu nhà. Hạ Thục Nghiên định mở cửa bước xuống. Diệp An nói, lên nấu cho anh một bát mì có được không? Tối nay anh chưa ăn gì cả. Cô từ chối thẳng, Diệp An liền chậm rãi nói. 10 vạn một đêm, phu nhân Diệp, đã vì tiền mà khiến Hạ Thục Nghiên khuất phục. Anh đưa Diệp An lên lầu. Tần Dụ ngồi trong xe, lặng lẽ nhìn theo bóng họ khuất dần. Lúc tiệc ở nhà họ Lý, anh ta cũng có mặt. Diệp An nhìn dáng vẻ Hạ Thục Nghiên kéo violon, khiến anh ta ghen tị. Anh ta không thể chấp nhận việc Diệp An vẫn còn yêu Hạ Thục Nghiên. Thế là rút điện thoại ra, chọn tấm ảnh Diệp An nhìn Hạ Thục Nghiên đầy say đắm khi đang khiêu vũ, dùng tài khoản phụ WeChat gửi cho Bạch UU. Anh ta tin rằng Bạch UU chắc chắn sẽ không ngồi yên, có những thứ cô ta không có được, thì Hạ Thục Nghiên cũng đừng hòng có được. Diệp An bước vào phòng. Hạ Thục Nghiên vào bếp nấu một bát mì. Diệp An tựa vào lưng ghế sofa, dõi theo bóng lưng Hạ Thục Nghiên. Thật ra trước kia tan làm về, Hạ Thục Nghiên cũng từng nấu mì cho anh như thế, nhưng anh chưa từng nhìn cô kỹ như hôm nay. Hạ Thục Nghiên luộc 2 bát mì tế tổ. Diệp An ăn thử thấy rất ngon. Liền khẽ hỏi, nhà mẹ em cũng là hào môn nhỉ? Sao lại biết nấu mấy chuyện việc nhà như vậy? Hạ Thục Nghiên khựng lại, có phần dao động. Thì ra đến giờ Diệp An vẫn không biết. Lúc họ cưới nhau, cô còn chẳng biết động tay vào bếp. Chỉ vì Diệp An kén chọn nên cô mới học hết thảy. Nhưng giờ anh biết hay không cũng không còn quan trọng nữa. Hạ Thục Nghiên nhẹ nhàng mở lời. Toàn mấy chuyện đơn giản thôi mà, không khó học. Ánh mắt cô u tối, không nói thêm gì nữa. Ăn xong, Hạ Thục Nghiên dọn bát đũa mang đi rửa. Diệp An lại dõi theo bóng lưng cô. Anh rất muốn chạy tới ôm cô từ phía sau. Ôm lấy cơ thể nhỏ nhắn của cô trong bếp, sự gần gũi bất ngờ khiến người ta không kịp đề phòng. Hạ Thục Nghiên phản ứng dữ dội. Diệp An, anh nói là lên ăn mì cơ mà, giờ đang làm gì vậy? Diệp An siết chặt vòng tay, ghé tai cô thì thầm. Hạ Thục Nghiên, theo anh về nhà đi. Cơ thể Hạ Thục Nghiên khựng lại. Đây là lần đầu tiên Diệp An không dùng giọng ra lệnh, mà dịu dàng mời cô về. Tiếng chuông điện thoại bất ngờ vang lên. Diệp An khẽ cau mày, anh vốn không định bắt máy, nhưng Hạ Thục Nghiên đã tỉnh táo trở lại. Anh nghe điện thoại đi. Diệp An nhìn qua thì thấy là Bạch UU gọi.
không nghĩ ngợi gì liền dập máy luôn. Hạ Thục Nghiên đoán được người gọi là ai. Anh nên đi, đừng quên chuyển khoản 10 vạn cho tôi. Khoảnh khắc mờ ám lúc nãy, tan biến không dấu vết. Diệp An nhìn bóng lưng cô, khẽ hỏi Hạ Thục Nghiên. Có phải dù thế nào đi nữa em cũng không muốn về cùng anh? Bóng lưng Hạ Thục Nghiên chính là câu trả lời. Diệp An lấy điện thoại, chuyển cho cô 10 vạn. Rồi đi ra ghế sofa, cầm áo khoác rời đi. Hạ Thục Nghiên không quay đầu lại. Cô biết, sự dịu dàng của Diệp An đêm nay là vì giá trị của cô. Nếu cô không giúp được phu nhân Lý, thì anh ta chẳng thèm nhìn cô thêm lần nào, càng không đời nào chịu hạ mình đến nhà cô chỉ để ăn một bát mì, lại càng không nói ra những lời mềm mỏng như vậy. Hôm sau, Hạ Thục Nghiên đến bệnh viện thăm. Đến giờ ăn trưa, dì Lâm hỏi cô về Bạch U U. Hạ Thục Nghiên, con biết lai lịch cô ta không? Hạ Thục Nghiên lắc đầu, cười khẩy. Bố mẹ của Bạch U U, trước kia, một người là tài xế nhà họ Hạ, một người là đầu bếp trong bếp nhà họ Hạ. Hồi đó, mẹ và bố con chẳng bạc đãi họ, vậy mà con gái họ lại ngang nhiên cướp lấy chồng của con. Giờ con nằm trong bệnh viện, phòng VIP còn do Diệp An chi trả. Thật đúng là trớ trêu. Hạ Thục Nghiên cũng rất bất ngờ. Không ngờ bố mẹ của Bạch U U lại từng là người hầu nhà họ Hạ. Dì phẫn nộ không thôi. Nhà họ Bạch chắc chắn có âm mưu. Hạ Thục Nghiên trong lòng cũng không dễ chịu. Anh nhẹ nhàng nắm tay, nhẹ giọng an ủi, rồi kể chuyện anh kiếm được 2 triệu. Có số tiền này cũng nhẹ nhõm hơn nhiều. Sau này chúng ta sẽ tốt hơn mà. Bị anh dỗ bật cười. Nhưng cười rồi lại rơi lệ. Dì không giận cho mình, mà là giận thay con. Con gái của tài xế và đầu bếp, lại còn nhan sắc tầm thường, sao Diệp An có thể mù quáng đến thế? Hạ Thục Nghiên dỗ dành bà vui vẻ, bèn thuận theo vài câu. Sau khi trút giận xong, cũng thấy thoải mái hơn. Sau khi quay lại phòng bệnh từ hành lang, Bạch U U đẩy xe lăn tới. Cô ta đến tìm Hạ Thục Nghiên, thật sự đã hết cách. Mấy ngày nay Diệp An không nghe máy, cũng không đến bệnh viện thăm cô ta, gọi cho thư ký của anh ta, còn bị đối phương mỉa mai. Bảo cô ta là quạ đen mộng làm phượng hoàng. Bạch U U hoảng rồi, nên mới tìm đến Hạ Thục Nghiên. Cô ta chẳng màng thể diện, nước mắt lưng tròng nhìn Hạ Thục Nghiên. Phu nhân Diệp, tôi xin chị, đừng dây dưa với Diệp An nữa, tôi với anh ấy là thật lòng yêu nhau. Nếu chị rút lui, tôi và anh ấy nhất định sẽ rất hạnh phúc. Ép buộc không có hạnh phúc đâu. Phu nhân Diệp, chị nói có phải không, nhưng đây là lần đầu tiên cô đối mặt trực tiếp với Bạch U U. Nếu là trước kia, cô nhất định sẽ lúng túng. Nhưng giờ đây cô đã chẳng còn để tâm tới Diệp An, nên có thể bình thản mà đáp lời. Cô Bạch, mấy lời này cô nên nói với Diệp An thì hơn, không được danh phận, vấn đề thường nằm ở người đàn ông, chứ không phải là đổ lỗi lên người vợ cả. Bạch U U trông vô cùng bẽ mặt, tưởng Hạ Thục Nghiên là người đơn thuần. Không ngờ lại cứng rắn đến mức chẳng lọt tai câu nào. Thấy Hạ Thục Nghiên sắp rời đi, cô ta chẳng màng thể diện hét lớn sau lưng cô, anh ta vốn không yêu cô. Khóe mắt Hạ Thục Nghiên khẽ run. Bạch U U lộ vẻ đắc ý, tiếp tục nói. Nếu anh ta yêu cô thì sao lại không cứu anh trai cô? Nếu anh ta yêu cô thì sao lại để cha cô nằm trong cái phòng bệnh rách nát đó? Còn tôi, Bạch U U, lại được nằm phòng VIP tốt nhất, hưởng những điều kiện y tế tốt nhất. Phu nhân Diệp, anh ta căn bản không yêu cô. Hạ Thục Nghiên lạnh nhạt đáp lại. Không cần cô bận tâm, nhưng khi rời đi, trái tim cô lại đau âm ỉ. Chẳng lẽ cô không biết Diệp An không yêu mình sao? Điều Hạ Thục Nghiên mong muốn rất đơn giản. Chữa khỏi bệnh cho cha, cứu anh trai ra khỏi nơi đó. Cả nhà cùng bắt đầu một cuộc sống mới. Nhưng rõ ràng số phận không buông tha cho cô. Cả Diệp An cũng không định buông tha. Tối hôm đó, khi Hạ Thục Nghiên đang diễn ở Hoàng Đình, cô nhận được cuộc gọi từ Thẩm Hy. Hạ Thục Nghiên, mau đến bệnh viện đi. Có chuyện rồi. Tim Hạ Thục Nghiên trùng xuống. Vội vã hỏi lại có chuyện gì xảy ra. Thẩm Hy do dự rồi nói. Dì và Bạch U U xảy ra xung đột. Ồn ào lớn lắm. Cả người của cục cũng đến rồi. Hạ Thục Nghiên, cậu phải chuẩn bị tâm lý. Có thể dì sẽ bị đưa đi. Điện thoại rơi khỏi tay Hạ Thục Nghiên. Cuối cùng, Lục Tấn Sinh là người lái xe đưa cô đến bệnh viện. Khi cô tới nơi, dì đã bị đưa đi. Hiện trường hỗn loạn. Mẹ của Bạch U U ôm tay con gái bị bỏng, vừa khóc vừa la hét, nhan sắc con gái tôi bị hủy hoại rồi. Gào lên đòi Thanh Vãn phải ngồi tù mọt gông. Khi Diệp An đến, Bạch U U nhào vào lòng anh ta, mềm yếu đáng thương, mẹ cô ta vẫn không ngừng khóc lóc.
vốn đã đi lại không thuận tiện. Giờ tay cũng bị hỏng. Sau này con gái tôi biết sống sao đây? Y tá bên cạnh nhắc nhở. Phải xử lý vết thương ngay. Nếu không sẽ để lại sẹo. Diệp An định đẩy xe lăn của Bạch U U đi. Nhưng bánh xe bị kẹt, đẩy mãi không được. Anh ta cúi người bế cô ta lên, muốn đặt cô ta lên cáng cứu thương, nhưng khi anh ta ngẩng đầu lên, lại đúng lúc chạm phải ánh mắt của Hạ Thục Nghiên. Hạ Thục Nghiên nhìn người chồng của mình, ôm lấy người phụ nữ khác một cách đầy ân cần. Giữa vợ và tình nhân, anh ta đã chọn tình nhân. Diệp An thấy Hạ Thục Nghiên im lặng không nói lời nào. Anh ta cứ thế ôm Bạch U U bước vào thang máy. Dù cánh tay đang đau nhức, nhưng lúc này lòng hư vinh của Bạch U U lại được thỏa mãn. Gương mặt nhỏ nhắn của cô ta nằm trong cánh tay Diệp An, hướng về phía Hạ Thục Nghiên nở một nụ cười đầy chiến thắng. Những người xung quanh thì thầm bàn tán. Ôi, màn bế công chúa thật lãng mạn, dù có đẹp thế nào cũng vô ích. Người ta mới là tình yêu đích thực. Tại hiện trường còn có nhiều phóng viên đang chụp ảnh. Hạ Thục Nghiên như bị giáng một cái tát trước mặt bao người. Một cú tát thật đau. Mẹ của Bạch U U thấy con gái được thế, liền xông lên tát thẳng vào mặt Hạ Thục Nghiên một cái. Nếu con gái tôi có mệnh hệ gì, tôi sẽ khiến mẹ kế của cô sống không yên. Cái tát của mẹ Bạch giáng vào bên mặt Hạ Thục Nghiên. Dù không quá đau, nhưng cái tát đó đã đánh thức cả cuộc đời của Hạ Thục Nghiên. Cái tát ấy khiến tình cảm mà cô từng bỏ ra trở nên thật nực cười. Cái tát ấy biến 3 năm hôn nhân nhẫn nhịn trở thành sự tàn nhẫn tột cùng. Hạ Thục Nghiên đứng yên nhìn Diệp An, ôm lấy Bạch U U bước vào thang máy. Cô nghĩ, thì ra kết cục của một người không được yêu lại thảm hại đến thế. Bên trong thang máy, Bạch U U dịu dàng gọi một tiếng, Diệp tiên sinh. Diệp An nhìn sang cha của Bạch U U, ông ta vẫn còn chút ý tứ. Lập tức giang tay ra muốn đỡ lấy con gái. Tôi bế con bé cho, không dám làm phiền. Diệp tiên sinh lạnh nhạt đáp một tiếng được. Rồi buông tay ra, để Bạch U U rơi thẳng xuống đất. Cái chân đã phẫu thuật trước đó kêu rắc một tiếng, gãy thêm lần nữa. Phần da bị bỏng ở tay cũng bị quệt mạnh xuống sàn, chảy cả một mảng lớn. Bạch U U đau đến mồ hôi túa đầy trán. Cha cô ta lật đật bế lấy con gái. Diệp An cụp mắt, giọng lạnh lùng, tôi còn việc ở công ty, tôi đi trước đây. Bạch U U phía sau thút thít gọi theo một tiếng Diệp tiên sinh. Diệp tiên sinh. Cha cô ta ôm con, khẽ thở dài, ai cha, chúng ta có phải quá nóng vội không? Con hãm hại phu nhân nhà người ta thì thôi đi, mẹ con còn dám đánh cả tiểu thư người ta, nếu sau này Diệp tiên sinh không cưới con thì chúng ta biết làm sao. Bạch U U nghiến răng tức giận. Tôi không tin mình không giữ được trái tim Diệp An. Cùng lúc đó, dưới lầu bệnh viện, Thẩm Khê Kiều thấy Hạ Thục Nghiên bị đánh liền nổi giận. Xông lên tát cho mẹ của Bạch U U một cái. Con khốn, mày mà cũng dám đánh Hạ Thục Nghiên. Mày là thứ gì chứ? Cả nhà mày đến xách giày cho Hạ Thục Nghiên còn không xứng. Mẹ Bạch chỉ dám bắt nạt người mềm yếu. Gặp phải người như Thẩm Khê thì hoàn toàn lép vế, không phải đối thủ chút nào. Chốc lát sau mặt bà ta đã bị Thẩm Khê tát sưng vù. Mẹ Bạch còn định dựa vào Diệp An để tác oai tác quái, nhưng Lục Tấn Thăng đã ra mặt. Anh kéo Thẩm Khê ra sau lưng mình, thản nhiên hỏi mẹ Bạch. Nếu bây giờ tôi đánh bà tàn phế, bà nghĩ tôi sẽ bị xử bao nhiêu năm? Mẹ Bạch bị dọa sợ, nhìn người đàn ông trước mặt mà do dự. Thẩm Khê lại xông ra, tát thêm 2 cái thật mạnh. Hạ Thục Nghiên bình tĩnh rửa mặt, rồi cùng Lục Tấn Thăng đi đến tìm Thẩm Khê, muốn nhờ Lục Tấn Thăng giúp đỡ Hạ Thục Nghiên. Lục Tấn Thăng lạnh nhạt mở lời. Bất kể tình cảm giữa Hạ Thục Nghiên và Diệp An thế nào, thì cô ấy vẫn là Diệp phu nhân. Người phụ nữ họ Bạch dám công khai đánh Hạ Thục Nghiên, cũng chẳng khác nào tát vào mặt Diệp An. Diệp An khi ấy không nổi giận, có lẽ là đang đợi Hạ Thục Nghiên cúi đầu cầu xin anh ta. Nói đến đây, Lục Tấn Thăng bật cười nhẹ. Anh ta chẳng bao giờ chịu quay đầu lại, có phải không? Thẩm Khê sững lại. Anh đang nói là Diệp An cố ý làm ngơ sao? Lục Tấn Thăng khẽ gật đầu. Hạ Thục Nghiên cũng hiểu rõ. Chuyện này đúng là Diệp An ra tay độc ác thật. Cô giấu nhẹm chuyện của Lâm Di ra. Cha Hạ cứ tưởng Thanh Vãn có chuyện, ra ngoài thuê y tá chăm vài hôm. Ông thấy Hạ Thục Nghiên ngồi ngẩn người, liền bảo, con cứ về trước đi. Ở đây còn có y tá mà. Hạ Thục Nghiên lắc đầu. Giờ cô chẳng muốn đi đâu cả, chỉ muốn ở lại đây. Bầu trời đêm lặng lẽ. Sau khi cha Hạ ngủ thiếp đi, Hạ Thục Nghiên ngồi một mình trên chiếc ghế cũ kỹ, lặng lẽ trầm tư. Diệp An đứng ngoài phòng bệnh, nhìn vết thương trên mặt bên của Hạ Thục Nghiên. Anh ta nhìn thấy ánh mắt vô hồn của cô. Anh ta lại nhớ đến hôm đó khi mình rời khỏi nhà bà Lý, ánh mắt cô ấy khi nói chuyện.
Lúc đó Hạ Thục Nghiên còn sống động biết bao. Diệp An biết, chỉ cần anh ta chịu buông tay, Hạ Thục Nghiên rồi sẽ nhanh chóng tỏa sáng. Nhưng sau này cô sẽ không còn là Diệp phu nhân nữa. Có thể sẽ trở thành vợ của Hạ Chí Viễn. Cũng có thể trở thành vợ của Tần Vân. Giữa việc thành toàn cho người khác và thành toàn cho chính mình, Diệp An đã chọn thành toàn cho chính mình. Anh ta lặng lẽ rời đi. Anh tin rằng Hạ Thục Nghiên sẽ đến cầu xin mình. Một đêm không ngủ, Hạ Thục Nghiên đứng trên tầng thượng bệnh viện, lặng lẽ nhìn về phía ánh sáng le lói kia. Anh trai từng nói cuộc đời có rất nhiều ngã rẽ, nhưng giờ cô lại chẳng còn đường nào để đi. Cô chỉ có thể đi cầu xin Diệp An, dù người tình của anh ta đã hãm hại cô. Cô vẫn phải cúi đầu cầu xin anh ta. Trong làn sáng mờ, sau lưng cô là một bóng người cao ráo. Hạ Chí Viễn như thể vừa vội vàng quay về. Ánh mắt anh nhìn cô, trong dịu dàng bình thản có xen lẫn ấm áp. Hạ Thục Nghiên cay sống mũi. Cô đoán ra được lý do anh đột ngột quay lại, nhưng cô không thể để lộ sự yếu đuối trước mặt Hạ Chí Viễn. Bởi cô không muốn anh tiếp tục vì mình mà làm bất cứ điều gì, những gì anh làm không mong báo đáp. Cô thật sự không thể trả lại, vì vậy, Hạ Thục Nghiên mỉm cười. Anh Chí Viễn, lâu rồi không gặp. Hạ Chí Viễn đứng cạnh cô. Cùng nhau ngắm bình minh. Hạ Thục Nghiên giả vờ như không để tâm, nói, em đã suy nghĩ rất lâu, vẫn quyết định quay lại bên cạnh Diệp An. Thật ra làm Diệp phu nhân cũng không tệ. Ít ra sẽ không quá vất vả, cũng không phải lo lắng sợ hãi. Phụ nữ cuối cùng cũng cần một chốn dừng chân. Một mình thì rất mệt. Cô vừa nói vừa nhìn thẳng vào anh. Mà Hạ Chí Viễn cũng vậy. Bốn mắt nhìn nhau, thế sự cay đắng và bất lực dâng đầy. Họ không biết khoảnh khắc này đã bị ai đó bắt góc máy lại. Một bức ảnh đầy mờ ám, sáng sớm hôm sau, được gửi đến điện thoại của Diệp An. Trên tầng thượng giữa ánh bình minh, nam nữ nhìn nhau đắm đuối. Không khí tràn đầy một loại tình cảm khó diễn tả thành lời. Diệp An sắc mặt âm trầm. Anh nhìn rất lâu. Sáng 8 giờ, Hạ Thục Nghiên chăm sóc cha ăn sáng xong, rồi rời bệnh viện và gọi điện cho Diệp An. Tôi muốn gặp anh. Giọng Diệp An lạnh lùng. Muốn về nhà rồi à? Diệp phu nhân, đúng lúc có món tươi ngon vừa lên sóng. Tay nghề dì Hồ không tồi. Tối nay em ở lại ăn với tôi một bữa đi. Hạ Thục Nghiên mím môi một chút. Tôi muốn nói chuyện về chuyện ở Lâm Nghi. Giọng Diệp An càng thêm lạnh lùng. Vậy sao vậy, lên văn phòng tôi nói chuyện đi. Nói xong, anh lập tức cúp máy, không để lại chút dư địa nào. Hạ Thục Nghiên biết đây mới là con người thật của Diệp An. Sự dịu dàng đôi khi của anh chỉ là thủ đoạn để dụ cô về nhà. Một khi phát hiện không hiệu quả nữa, anh sẽ để lộ bản chất thật của mình. Hạ Thục Nghiên đến tầng cao nhất của tòa nhà Diệp thị. Thư ký của anh đẩy cửa phòng tổng tài ra. Tổng giám đốc Diệp ra ngoài có việc. Diệp phu nhân chờ một lát, tôi đi pha cho cô một ly cà phê. Hạ Thục Nghiên đứng một mình trong văn phòng chờ rất lâu. Thư ký bưng cà phê vào, khẽ mỉm cười, nói, Diệp phu nhân, cô có biết vì sao Bạch U U hận cô đến vậy không? Có lẽ cô không biết. 4 năm trước, Tổng giám đốc Diệp từng nghĩ đến chuyện cưới cô ấy, nhưng phu nhân Diệp rất ghét Bạch U U. Chê cô ta xuất thân thấp kém, không đủ tư cách bước lên sân khấu, nên cho dù Diệp phu nhân cô không xuất hiện, Bạch U U cũng tuyệt đối không thể bước vào cánh cửa nhà họ Diệp. Hạ Thục Nghiên bỗng hỏi thư ký kia. Với xuất thân của cô như vậy, mẹ của Diệp An có thể chấp nhận cô không? Thư ký ngẩn ra một lúc, không ngờ tâm tư của mình lại bị Hạ Thục Nghiên nhìn thấu. Diệp An quay lại, Hạ Thục Nghiên đã đợi suốt cả ngày. Đến tận 4 giờ chiều anh mới về công ty. Hạ Thục Nghiên nghe tiếng động ngoài cửa, chậm rãi quay đầu lại. Diệp An nhìn cô một lúc, rồi nghiêng người nói với thư ký Tần phía sau, cô ra ngoài trước đi. Hôm nay bất kể là ai tôi cũng không tiếp. Thư ký Tần rời đi và đóng cửa lại. Diệp An ngồi trên ghế nhìn Hạ Thục Nghiên. Muốn nói chuyện gì với tôi, cầu xin tôi à? Hạ Thục Nghiên hạ giọng, phải. Tôi đến để cầu xin anh, Diệp An, xin hãy buông tha cho Lâm Âm. Diệp An cười nhạt, em biết tôi muốn gì rồi đấy. Vừa nói, anh liền tiến tới định cởi cúc áo sơ mi của Thục Nghiên. Các tình yêu ơi, hãy đăng ký kênh, thả tim và bình luận điều thầm kín với mình nhé. Thương lắm các bồ nè.